Hà Nội, hơn 20 mét đường sát cạnh bờ sông Tô Lịch bất ngờ bị sụt lún. Một đoạn đường Vũ Tông Phan, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội bất ngờ sụt sâu khoảng 20 mét. Sự cố lún võng mặt đường Vũ Tông Phan, phường Khương Đình, Thanh Xuân, Hà Nội xảy ra vào khoảng 15 giờ chiều ngày 14 tháng 6. Vị trí lún võng nằm ngay sát công trường dự án thi công hệ thống cống gom nước thải dọc sông Tô Lịch về nhà máy xử lý nước thải Yên Xá. Theo quan sát, hiện tượng sụt lún xuất hiện trên mặt đường nhựa dài hơn 20 mét, điểm lún sâu nhất khoảng 1 mét. Đây là khu vực bờ kè sông Tô Lịch. Mặt đường Vũ Tông Phan xuất hiện vết nứt kéo dài sau khi bị sụt lún. Người dân cho biết trước đó đã xảy ra hiện tượng trên ở khu vực này nhưng chưa từng thấy sự việc nghiêm trọng như chiều nay. Lực lượng chức năng đã rào chắn cấm đường, hướng dẫn các phương tiện chủ động lưu thông theo hướng khác. Một cán bộ phường Khương Đình cho biết ngay khi nhận được tin báo từ người dân trên địa bàn, lãnh đạo phường Khương Đình đã khẩn trương thành lập đoàn kiểm tra, phối hợp với thanh tra giao thông quận Thanh Xuân lập biên bản đơn vị thi công và yêu cầu khắc phục sự cố trước 5 giờ sáng 15 tháng 6. Được biết đêm qua Hà Nội có mưa lớn gây ngập úng cho nhiều khu vực trên địa bàn thành phố. Còn theo đại diện thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, khu vực sự cố thuộc dự án cống gom xử lý nước thải của nhà máy nước thải Yên Xá do công ty Token thi công. Ngay khi phát hiện sự việc, lực lượng chức năng đã yêu cầu công ty tạm dừng thi công để khắc phục sự cố. Được biết, hệ thống cống gom nước thải sông Tô Lịch dài 21 km, trong đó có hơn 11 km đi ngầm, được khởi công vào tháng 5 năm 2020. Theo thiết kế, hệ thống cống gom nước thải chạy dọc sông Tô Lịch sẽ dẫn nước thải về nhà máy xử lý nước thải yên xá. Đây là một trong những dự án trọng điểm của thành phố nhằm nâng cao môi trường sống, chất lượng sống của người dân thủ đô do Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình cấp nước, thoát nước và môi trường thành phố Hà Nội làm chủ đầu tư. Đơn vị thi công là nhà thầu Tekken của Nhật Bản.